Sau khi mình thay keycap xong thì mình mới nhận ra là âm thanh khi mà gõ phím nó không chỉ bị ảnh hưởng bởi switch. Switch là cái bên trong của cái phím, là cái phần cơ ấy, mà nó còn bị ảnh hưởng bởi profile của keycaps nữa. Profile của keycaps nôm na là cái hình dáng của cái phím á. Ví dụ như cái bộ keycaps mình đang xài và cái bộ keycap mình sắp thay nè, nhìn nó sẽ khác nhau, nên nó sẽ ảnh hưởng tới thẩm mỹ, thậm chí là nó sẽ ảnh hưởng tới trải nghiệm của mình khi mà mình gõ nữa. Cái profile mình đang xài thì mình cảm giác mình hay gõ sai hơn, được cái là nó rất là dễ thương. Còn con Bulbasaur này thì mình mua riêng nha, nên là mình phải đổi thôi. Lý do hôm nay mình đổi keycaps là do âm thanh, chứ thật ra mình rất là thích ngoại hình của bé này. Mọi người nghe âm gõ bàn phím lúc mình chưa thay trước nha. Cái này là MOA profile, cái này không phải là profile gốc nha, mình đã thay keycap một lần rồi. Giờ mình thay keycaps nha. Bộ này thì là Cherry Profile, giống trùng profile với lại keycaps gốc của cái bàn phím của mình nè. Nhưng mà tại vì cái keycap gốc không phải gu của mình. Có một điều mình không thích của em này là nó không có nút ốp thì phải. Nó chỉ có cái thanh gạt Bluetooth với lại USB. Còn đây là lỗ sạc Type-C, nên là nãy giờ mình rút USB ra. Một đặc điểm của cái bàn phím này nữa là nó khá là nặng nha. Mình nghĩ trên tay mình đang là 2 kg đó. Mọi người đừng sợ quên khi mà chúng ta tháo ra hết như vậy nha. Tại vì chúng ta có thể coi hình ở trên mạng hoặc là có thể chụp lại trước khi mà tháo ra hết. Tháo ra hết như vậy thay vì thay từng phím nó sẽ lẹ hơn rất là nhiều. Ta-da! Cũng khá là giống cái keycap cũ. Tại vì mình chỉ chọn màu xanh lá cây thôi. Trông nó không cute bằng, nhưng mà quan trọng là cái tiếng mình thích. Mọi người nghe thử nha. Nghe nó sẽ thanh hơn là cái profile cũ. Với lại khi đánh á, cái chiều cao của cái profile này nó thấp hơn, cho nên là đánh nó cũng êm hơn. Hy vọng là mọi người nhận ra sự khác biệt. Nhưng mà mình còn cảm giác là khi mới thay thì nó sẽ hơi thô hơn, còn một thời gian nó tệp vô thì nghe nó sẽ êm hơn nữa. Mình có cảm giác vậy, không biết đúng không? Hay là do mình bị đánh lừa? Cái cảm giác gõ nó sẽ creamy hơn, nghe róc rách ha. Mình nghĩ là tùy sẽ có người thích MOA profile hơn, còn sẽ có người giống mình sẽ thích Cherry profile hơn. Nhưng mà lúc đánh thì sẽ không được như vậy, tại vì mình đánh chậm. Nôm na vậy đi. Mình sẽ để thông tin cái bàn phím gốc ở dưới góc trái màn hình hoặc là dưới comment nhá.